Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 23, sau khi Tiêu Viêm xuất hiện, cuộc chiến giữa anh ấy và Bạch Trình đã ngay lập tức nổ ra. Và sau một hồi dạo đầu, Tiêu Viêm bây giờ mới chiến đấu thật sự. Lúc này đây, sau khi thi triển thanh liêm biến, từ trong cơ thể của Tiêu Viêm, đấu khí mang theo một cỗ hơi thở cường hãn cũng không ngừng bạo phát. Cầm huyền trọng xích trong tay, Tiêu Viêm giống như tia chớp, chỉ trong chốc lát đã lao thẳng về phía Bạch Trình mà đánh. Ở phía bên kia, đối diện với Tiêu Viêm, Bạch Trình cũng nhanh chóng vận lực trong cơ thể mình. Cùng với đó, vô số ảo ảnh những cây thương sắc nhọn cũng liền hiện ra. Sau đó, thân thể khẽ động, hắn ta liền điều khiển nó đâm thẳng về phía Tiêu Viêm. Lúc này đây, đối diện với nó, Tiêu Viêm liền bắn người lên không trung, thân thể cấp tốc xoay tròn, huyền trọng xích vung ra. Trong khoảnh khắc va chạm, đạo công kích của Tiêu Viêm đã liền phá tan đi trường thương đang lao tới. Chưa dừng lại, cầm huyền trọng xích cắm mạnh xuống mặt đất, thân thể Tiêu Viêm giống như tia chớp. Chỉ trong giây lát, anh ấy đã lao tới người Bạch Trình và tung một cước đạp trúng cổ của hắn ta, khiến cơ thể Bạch Trình bay ngược lại phía sau. Tuy nhiên, một cước đó vẫn là chưa thấm. Nhanh chóng vùng dậy, Bạch Trình cũng ngay lập tức cầm trường thương đâm thẳng về phía trước, khiến Tiêu Viêm cũng phải rất vất vả mới có thể tránh né. Và rồi, sau những đòn công kích liên hồi, Bạch Trình cuối cùng cũng khiến Tiêu Viêm sơ hở. Nhanh chân tung cước, Bạch Trình liền đá văng Tiêu Viêm lại phía sau. Lúc này đây, sau khi trúng đòn của Bạch Trình, Tiêu Viêm bây giờ mới chiến đấu thật sự. Trong đấu tràng, thân thể của anh ấy tựa như mũi tên liên tục lao tới người đối thủ công kích, khiến Bạch Trình phải tháo chạy và cấp tốc tránh né. Cứ thế, Tiêu Viêm liền khiến Bạch Trình nhanh chóng rơi vào thế hạ phong. Và rồi cuối cùng, sau một hồi truy đuổi, Bạch Trình đã không còn nhẫn nhịn được nữa. Lấy ra một viên đan dược và ăn nó, Bạch Trình liền khiến đấu khí trong cơ thể không ngừng bạo tăng. Không chỉ vậy, đấu khí khải giáp trên người cũng ngay lập tức xuất hiện. Sau đó, gầm lên một tiếng, hắn ta tựa như muốn phá tung nơi này. Và đối diện với nó, Tiêu Viêm cũng ngay lập tức lấy ra long lực đan và ăn vào. Nương theo đó, một cỗ lực lượng mạnh mẽ trong cơ thể Tiêu Viêm cũng dâng trào. Từ nơi Tiêu Viêm đang đứng, một con rồng được bao phủ bởi một màu xanh với khí tức khủng bố đã ngay lập tức xuất hiện. Sau đó, đẩy nhẹ thân thể lên không trung để tích xúc lực lượng. Chỉ trong giây lát, từ trên không trung, thân ảnh Tiêu Viêm kéo theo một con rồng mạnh mẽ, kết hợp với một đòn bắc cực băng đã ngay lập tức phóng người đánh thẳng về phía tên kia mà đánh. Trong khoảnh khắc va chạm, một vụ nổ bạo phát đã làm nơi đây rung động liên hồi, thân thể của Tiêu Viêm liền bị bắn ngược lại phía sau. Còn Bạch Trình, trong khoảnh khắc đó, thân thể hắn ta cũng bị văng ngược lại, đấu khí khải giáp trên người đã bị chấn nát, trên miệng cũng không ngừng rỉ máu. Lúc này đây, nhìn Bạch Trình chớp mắt, Tiêu Viêm khẽ cười sau đó nói: "Xin lỗi Bạch học trưởng, vị trí cường bảng của ngươi để ta ngồi thay cho." Nương theo đó, khi lời nói chấm dứt, Tiêu Viêm như tên bắn đã tung một đòn kết liễu về phía đối thủ, khiến Bạch Trình bắn ngược lại phía sau, thân thể hắn ta cứ thế ngã xuống trước toàn trường. Và ngay khi cuộc chiến chấm dứt, trong đấu tràng, những tiếng hò reo cùng vỗ tay cũng liền vang lên không ngớt. Hiển nhiên, tất cả mọi người theo dõi đều rất vui sướng. Còn Tiêu Viêm, ngay sau khi đánh bại Bạch Trình, anh ấy cũng liền tiến về phía Quân Nhi và hỏi thăm nàng. Tuy nhiên, khi Tiêu Viêm vừa tới chỗ Quân Nhi thì ở phía xa, một cỗ hơi thở mạnh mẽ đã liền nhắm tới người anh ấy. Và ngay khi cảm nhận được nó, Tiêu Viêm cũng liền nhìn về phía trước và nói: "Không biết là vị học trưởng nào xem Tiêu Viêm ta không vừa mắt. Hiện giờ, tuy là đang thương thế, nhưng muốn tái chiến, Tiêu Viêm ta tất nhiên sẽ phục bồi." Ở phía xa, khi nghe thấy những lời này, từ trên khán đài, một thân ảnh cao to vạm vỡ mang theo một cỗ đấu khí cường hãn đã ngay lập tức phóng xuống. Sau đó, chậm rãi bước từng bước đi về phía Tiêu Viêm, người kia liền khiến toàn bộ nơi này như lặng đi. Còn Tiêu Viêm nhìn thấy người chớp mắt đang đi tới, đôi mắt nhíu lại, anh ấy liền phát hiện ra người này chính là đệ tam cường bảng Phách Thương Liễu Kình. Tuy nhiên, ngay khi Liễu Kình xuất hiện, ở phía sau hắn ta, cô em gái Liễu Phỉ cũng liền đi tới. Và sau một hồi cãi vã, vì Liễu Phỉ xúc phạm Tiêu Viêm, bởi vậy Quân Nhi đã liền ra tay dạy bảo, khiến toàn bộ mọi người chứng kiến đều khá hốc mồm kinh ngạc. Tuy nhiên, đúng vào lúc không khí toàn trường căng thẳng, thì đột nhiên ở phía xa, một vài tiếng cười lại đột nhiên vang lên. Đến đây thì hết tập 24/5 đấu phá thương khung. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.